Có bao giờ bạn thức dậy vào một buổi sáng không có gì đặc biệt và tự hỏi hôm nay sẽ có gì vui đây? Một ngày không sinh nhật, không kỷ niệm, không chuyến đi xa và không cột mốc đáng nhớ. Chỉ đơn giản là một ngày bình thường giống như hàng trăm ngày khác đã trôi qua. Vậy thì hôm nay có gì vui đây? Chào các bạn, mình là Lily. Chào mừng các bạn đến với Lily's Corner, nơi những điều nhỏ bé trở nên ý nghĩa. Hôm nay, mình muốn cùng các bạn ngồi xuống và trò chuyện một chút về chủ đề những ngày bình thường thật ra rất quý giá. Bạn có từng nghĩ hạnh phúc chỉ đến từ những dấu mốc lớn hoặc những thành tựu khiến bạn cảm thấy đáng kể, như là tốt nghiệp đại học, kết hôn, sinh con, thăng chức, tăng lương? Hay đối với bạn, một ngày mà bạn phải bận rộn với lịch học, sách vở và công việc, đi du lịch khám phá thế giới mới là một ngày ý nghĩa và đáng nhớ? Thế nhưng nếu ai đã từng vào bệnh viện chăm người bệnh sẽ hiểu cái cảm giác mong mỏi trông cho người thân mau khỏe để được trở về cuộc sống bình thường là như thế nào. Hoặc một buổi sáng bạn đến công ty với tinh thần vui vẻ chuẩn bị làm việc, nhưng rồi bạn nhận được mail đánh giá không tốt từ khách hàng, hay tệ hơn là nhận được thông báo rằng công ty cắt giảm nhân sự và bạn có tên trong danh sách. Thì liệu bạn có tự nhủ trong đầu, ước gì hôm nay là một ngày được làm việc bình thường? Cho nên sự thật là chính những ngày bình thường lặp đi lặp lại, không có gì kịch tính, mới là điều nuôi dưỡng tâm hồn và cho ta cảm giác an toàn nhất. Tại vì chúng ta không thể nào biết được giữa ngày mai và chuyện ngoài ý muốn thì cái nào sẽ đến trước. Có người thấy hạnh phúc chỉ vì sáng nay trời trong, nắng không quá gắt, gió nhẹ đủ để dỗ bay lớp bụi của những ngày căng thẳng. Có người vui vì một buổi trưa cuối tuần được nấu bữa cơm đơn giản, bày biện gọn gàng, vừa ăn vừa nghe bản nhạc yêu thích. Cũng có người cảm thấy thoải mái khi một buổi chiều tan ca được dừng xe ở ngã tư quen thuộc, hít hà mùi bánh mì mới ra lò. Cung đường ngày hôm nay không kẹt xe, không tiếng kèn xe inh ỏi. Có khi nào bạn để ý và cảm thấy vui vì những điều nhỏ xíu như vậy chưa? Những chi tiết đó nếu không để tâm sẽ rất dễ bị coi là bình thường. Mà bình thường thì đôi khi có người sẽ cảm thấy thật vô vị. Nhưng mà khái niệm vô vị trong đạo đức kinh của Lão Tử có câu: thi dĩ thánh nhân vi đạo, vi vô vi, vị vô vị. Tức là người đạt đạo không còn bị cuốn theo dục vọng, cảm xúc nhất thời. Họ thấy cái đẹp trong sự đơn sơ, cái ý vị trong sự vô vị và cái phong phú trong sự giản dị. Nghĩa là nên biết thưởng thức sự bình thường. Cuộc sống không cần quá nhiều kích thích hoặc phô trương. Bạn cũng có thể hiểu là một ngày bình thường khi ta cảm thấy đó chỉ là một ngày bình thường, nó chỉ vô vị khi ta cảm thấy đó là một ngày vô vị. Nếu ngẫm lại, bạn sẽ thấy thời gian đang trôi đi, không khoảnh khắc nào của ngày nào là giống nhau cả. Trong sự vô vị lại có sự đặc biệt. Thay vì cảm thán rằng ngày hôm nay bình thường, chẳng có gì mới hay chẳng có gì ý nghĩa, thì bạn có thể thử đổi cách nghĩ rằng ngày hôm nay là một ngày bình thường theo một cách rất tuyệt vời. Mình nhớ có lần bị bệnh, phải nằm viện hơn 3 tuần. Trong những ngày đó, mình không được đi lại bình thường, phải nằm yên một chỗ và vận động rất khó khăn. Những ngày đó, mình khao khát được nghe tiếng xe cộ ngoài đường, được tự nấu bữa cơm đơn giản, được đi dạo quanh khu phố, hay là được về quê chơi với gia đình và được cà phê, tám chuyện với bạn bè, đồng nghiệp. Tất cả những thứ trước đó với mình là hiển nhiên, giờ bỗng trở thành mơ ước. Đến khi khỏe lại, trên đường đi làm, chỉ cảm nhận tia nắng đang chiếu vào mình hay nhìn hàng cây ven đường thôi cũng khiến mình cảm thấy rưng rưng hạnh phúc. Để nhắc nhở các bạn thật sự trân trọng những ngày bình thường thì mình gợi ý 4 điều chúng ta có thể cùng thực hiện để sống tỉnh thức và trọn vẹn hơn mỗi ngày. 1 là ghi lại khoảnh khắc trong nhật ký hoặc chụp ảnh.
Bạn không cần chụp cảnh quá đẹp lộng lẫy, chỉ cần chụp lại vài điều nhỏ bé mà bạn cho là ý nghĩa, như là bữa cơm mẹ nấu ngày hôm ấy, kể về cuốn sách bạn đang đọc, hay chụp lúc đón ánh nắng hoàng hôn. Sau này khi xem lại, bạn sẽ được sống lại thời điểm của ngày bình thường hôm đó và trở thành ký ức gắn liền với cuộc đời bạn. Hai là thực hành biết ơn mỗi tối. Trước khi đi ngủ, bạn có thể liệt kê ít nhất 3 điều bạn biết ơn trong ngày. Đó có thể là một cuộc trò chuyện vui vẻ, một cơn mưa mát, hay đơn giản là hôm nay được ăn một món ngon. Ba là ngày nào cũng có thể là ngày đẹp nếu bạn biết nhìn bằng trái tim. Khi chúng ta tập nói cảm ơn với những điều nhỏ bé thì cuộc sống tự nhiên trở nên đầy đặn và ấm áp, có ý nghĩa hơn mỗi ngày. 4 là chậm lại để cảm nhận. Khi ăn, hãy ăn chậm để cảm nhận hương vị. Khi đi bộ, hãy để ý tiếng chim, tiếng gió, tiếng lá cây. Giữa một thế giới luôn thúc đẩy ta phải làm nhiều hơn, giỏi hơn, hãy cho phép mình được sống chậm lại. Bạn không cần quá hoàn hảo, chỉ cần chân thật, không cần nổi bật, chỉ cần là chính mình. Đôi khi, bước chậm lại một chút mới là cách để chúng ta có thể đi xa hơn. Và thông điệp mình muốn gửi đến bạn đó là nếu hôm nay của bạn chỉ là một ngày bình thường, hãy mỉm cười và biết ơn. Bởi chính sự bình thường đó là điều nhiều người đang mơ ước. Một ngày bình thường có thể là nền tảng của mọi kỷ niệm lớn lao. Nó giống như từng viên gạch được lặng lẽ xây nên ngôi nhà vững chắc của cuộc đời. Có lẽ chúng ta không thể tránh khỏi những ngày bận rộn, những lúc mệt mỏi hay những sự cố bất ngờ. Nhưng nếu hôm nay bạn có thể thức dậy, được nhìn thấy bầu trời, nghe tiếng người thân, đi làm được gặp gỡ đồng nghiệp, thì đó đã là một món quà vô giá. Hạnh phúc không chỉ nằm ở những chuyến đi xa, những thành công vang dội hay những bức ảnh rực rỡ trên mạng xã hội. Cuộc đời không cần lúc nào cũng bùng nổ. Đôi khi, bình yên chính là đỉnh cao của hạnh phúc. Và bạn cũng đừng chờ đến một sự kiện lớn mới cảm thấy cuộc sống đáng giá. Mong bạn hãy trân trọng từng ngày bình thường, để sau này khi nhìn lại những dặn đường đã đi, chính những ngày tưởng chừng vô vị ấy lại trở thành báu vật, là nền tảng cho mọi khoảnh khắc đặc biệt trong cuộc đời. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Ngày hôm nay của bạn thế nào? Hãy để lại vài dòng chia sẻ và tâm sự cùng mình nhé. Nếu bạn thích video này, hãy ủng hộ mình bằng nút like, bình luận, nhấn vào nút đăng ký và mở nút chuông thông báo. Sự đồng hành và phản hồi của các bạn là động lực rất lớn để mình tiếp tục tạo ra nhiều nội dung ý nghĩa hơn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.